5 năm trôi qua, hai vợ chồng Lisa và Ted đã dành thời gian để khôi phục lại một lâu đài Pháp được xây cất vào đầu thế kỷ 14 ở Lim Lai. Đây là một dự án lớn nên họ đã ghi lại toàn bộ quá trình và chia sẻ từng giai đoạn tu sửa lên trang YouTube của mình. Nói rõ hơn thì kênh YouTube của họ chia sẻ các video không có liên quan gì đến những điều kỳ lạ cả. Nội dung chỉ xoay quanh việc cải tạo và cuộc sống thường ngày của hai vợ chồng mà thôi. Nhưng gần đây Lisa đã vô tình quay được một hiện tượng lạ. Cô cho biết đêm đó mình có đặt một máy quay bên trong một căn phòng để giày cũ vì tin chắc những con chuột đang lộng hành bên trong khu vực này. Nhưng chồng cô thì lại nói rằng mình chưa nhìn thấy chuột chạy trong nhà dù chỉ một con. Cũng chính vì vậy mà Lisa đã giải quyết cuộc tranh luận bằng cách lắp một camera bên trong căn phòng này. Và để qua đêm, nếu thật sự có chuột thì camera sẽ bắt trọn được chúng. We didn't catch the mouse. There was no mouse last night. However, there is something else we did catch. And yeah, I'm going to go and get Ted to come and watch the footage. Come sit here, baby. Okay. What are we looking at? Right, so let me start playing. So this is from last night. This is me setting the camera up. So I've set the camera up so you can see the hole in the corner. Can you see it? Hope you can see it. Anyway, I'm off to bed. It's very late. So we'll see whether we catch this mouse out in the morning. And then Ted will have to believe me that there is something running above their bedroom. I'll see you all in the morning. Good night. Và thay vì bắt được hình dáng của những con chuột, camera của Lisa lại bắt được điều khó lý giải này. Now you heard me put the latch on the door there. Yeah, it sounded like it, yeah. Okay, so the sensor light's gone out. Right. So I'm going to forward this bit because it's about 2 hours, well, it is 2 hours, 27 minutes into filming last night. Now, we went to bed about midnight. Yeah. So this would be about 2:30. This happens. Now, you heard the latch go off the door. Yeah. And that's the light coming on. The motion sensor light. Yeah. Bloody hell, what? There's shadow there. Yeah. Yes, I can see a shadow moving across it. Yeah. Keep watching. Oh my god. What? That's got to be an animal or something, isn't it? That was a big shadow for an animal. How? You And must. You can't. how can an animal get up You so- can't. You can't have put the latch on properly. I put the latch on because you heard the latch go on Yeah. and you heard the latch come off. I didn't actually hear the latch come off, but you know. Right, but let me play that again. You hear the latch? Right. Yeah. The door open. Now to push that door open, that's the heavy door, you've got to push it inwards. So somebody's got to be standing there to be able to open that door. Yeah. And there's nobody standing there. And I've never known that door swing open on its own. No. And the other thing is, the camera is up on a tripod. So to move it in a tilt, like it's So gone, it's something's tilted moved, up. Something has moved. It hasn't moved the tripod because the tripod would fall over. It's had to move the camera. Oh, that's. I don't know, mate. I don't know. It's the shadow that got me than anything. The shadow walk. I don't get it. That's weird, isn't it? I don't. That get is it. just I don't bonkers. get it. Lisa nói rằng trước khi bước ra khỏi căn phòng, mình đã khóa cánh cửa lại cẩn thận. Nhưng tầm khoảng hơn 2 giờ sáng, một tiếng tách vang ra. Ngay sau đó cánh cửa tự mở ra. Ngạc nhiên hơn, cái đèn cảm biến gắn trên tường đột nhiên sáng lên.
Đặc biệt hơn nữa, dường như không lâu sau khi đèn sáng, có một thứ gì đó như thải một cái bóng thoáng qua, từ trái sang phải, lập tức góc quay thay đổi. Oh my god. What? Lisa nói rằng, mặc dù sự kiện lạ xảy ra như vậy, nhưng không có gì đáng lo ngại cả. Lâu đài Chateau Dumont vẫn mở cửa đón khách. We have lived here for 5 years and never had any ill feeling whatsoever. No, I can't say that there is. That is pretty bonkers. So I never caught a mouse. You might have called something else. Sau những gì camera đã vô tình ghi lại, với Lisa thì có vẻ như cô ấy nhạy cảm hơn chồng mình, nên đã nói rằng mặc dù đã sống ở đây 5 năm, một khoảng thời gian không ngắn cũng không dài, nhưng họ cảm thấy không có gì để đáng lo ngại cả. Riêng cá nhân Ted thực tế hơn. Anh nghĩ những gì xảy ra trong căn phòng đó chỉ là do một con vật nào đó đã lẻn vào mà thôi. Nói chung anh ấy không chắc đó có thể là gì. Nhưng với bạn thì sao? Bạn nghiêng về giả thuyết nào hơn? Lisa hay Ted? Hãy cho mình biết góc nhìn thực tế của bạn về đoạn video này nhé. Video này hiện đang được lan truyền rộng rãi trên các trang mạng xã hội và nó đã tạo ra nhiều luồng ý kiến trái chiều. Được biết, cảnh quay được ghi lại và chia sẻ bởi một nhà sưu tập đồ cổ có tên là Rebecca. Cô cho biết cách đây không lâu, mình có mang về một bức tranh sơn dầu đã hơn 100 năm tuổi và hiện tại cô đang treo bức tranh này trên một bức tường gần phòng khách. Cũng từ đây, câu chuyện trở nên kỳ lạ hơn. Không rõ vì sao mỗi lần nhìn thấy, con chó Georgia của cô luôn hướng về, sủa vào bức tranh này, như thể nó đang bị thu hút bởi một điều gì đó vậy. Rebecca chỉ đoán rằng có điều gì đó không ổn ở bức tranh này, bằng chứng là những phản ứng kỳ lạ của con chó. Và vì muốn biết phản ứng của mọi người thế nào về hiện tượng này, nên Rebecca đã quyết định chia sẻ video lên trang cá nhân. Và một thời gian sau, hiện tượng trong video đã thật sự thu hút được nhiều sự hiếu kỳ. Thậm chí đoạn video của Rebecca còn trở nên viral rất nhanh. Tính đến thời điểm hiện tại, nó đã thu hút hơn 2 triệu lượt xem và hàng ngàn bình luận. Rất nhiều người đã yêu cầu Rebecca cung cấp thêm bối cảnh và cũng như các thông tin về bức ảnh của người phụ nữ kia. Nên một thời gian sau, cô ấy có chia sẻ thêm đoạn video này. Okay, so you guys that are following along, here's how it all started. I bought her first. Did not realize her husband was sitting in the same Etsy store. So after she shipped, the shop owner messages me and is like, hey, I have her husband in my storefront too. And I figured maybe that's why my dog Georgia was barking at her. She was miserable without him, so I doubled down and bought him too. Or maybe I made her extra miserable by bringing him home. Although to be fair, Georgia once barked at my son's reflection in a mirror. So maybe she's not like the brightest paranormal authority out there. She is a dog, and she's not the sharpest tool in the shed. Rebecca đã thật sự cung cấp những thông tin cực kỳ hữu ích. Cô cho biết rằng người phụ nữ trong tranh chính là vợ của người đàn ông trong bức tranh bên cạnh. Biết được chi tiết này, nhiều người xem tỏ ra khá thích thú vì nghĩ hai vợ chồng họ đã thật sự được đoàn tụ. Tuy nhiên, lý do gì con chó chỉ nhìn vào người vợ và sủa như thế thì họ không biết. Riêng cá nhân Rebecca nói đùa rằng có lẽ bà ấy đã xúc động khi được gần chồng, và khi nhìn thấy sự xúc động này, Georgia đã sủa như thế. Một số người tin vào yếu tố kỳ lạ nói rằng rất có thể trong bức tranh này đang tồn tại một dạng năng lượng nào đó mà chỉ có con chó mới có thể cảm nhận được nguồn năng lượng này.
Vì đôi khi động vật nói chung, loài chó nói riêng, được xem là có khả năng nhạy cảm hơn con người trong việc phát hiện ra những sự bất thường trong môi trường xung quanh. Tuy nhiên, với một số người thì sự kiện này rất bình thường. Họ nói rằng việc con chó Georgia nhìn vào bức tranh và sủa như thế không nói lên điều gì kỳ lạ cả. Rất có thể đó chỉ là phản ứng tự nhiên của chúng. Khi vô tình nhìn vào đôi mắt trong tranh, nó sẽ tạo ra một cảm giác như đang bị theo dõi. Điều này có thể kích hoạt phản xạ tự nhiên vốn có của loài chó. Đây là một phản ứng tâm lý phổ biến và đã được ghi nhận trong nhiều trường hợp tương tự, đặc biệt là với các bức tượng, mannequin hoặc đồ chơi có mắt. Đến hiện tại, những cuộc tranh luận, góc nhìn riêng vẫn đang xoay quanh đoạn video này, nên có thể từ góc nhìn của bạn, biết đâu sẽ là đáp án mà nhiều người vẫn đang tìm kiếm. Hãy chia sẻ quan điểm của bạn bên dưới nhé. Steve, chủ nhân của một ngôi nhà kỳ lạ, nói rằng mình thường nghe thấy những âm thanh lạ giống như giọng nói của một ai đó luôn vang vọng trong nhà. Điều đáng nói là những câu từ đó luôn mang ngữ nghĩa khiến người nghe không khỏi rùng mình. Vào một đêm, trong khi ngồi cùng con chó trong phòng khách, Steve nhận thấy dường như có điều gì đó đang xảy ra. Vì những phản ứng bất thường của con chó đã cho thấy như vậy. Nó cứ nhìn chằm chằm vào một khoảng không, cho đến khi anh kiểm tra lại góc quay an ninh, Steve đã nghe thấy những điều này. Anh nói rằng trong thời gian thực, anh không hề nghe thấy những âm thanh như một giọng nói đặc biệt kia, giống như nó chỉ được nghe thấy trên camera mà thôi. Như thể ai đó đang nói, nghe như giọng của một cô gái. Steve cho biết trong nhà khi đó chỉ có anh và con chó, không còn ai khác. Và đây cũng không phải là lần đầu tiên những âm thanh lạ như vậy được nghe thấy. Mặc dù trước đó gia đình đã cố tìm hiểu nguồn gốc của chúng, nhưng đến hiện tại vẫn không thể. Đặc biệt hơn, dù là đêm hay ngày thì những âm thanh lạ kia vẫn có thể phát ra. Đáng lo ngại hơn, vào một đêm muộn, khi cả nhà đều ở trong phòng riêng, thì camera trong phòng khách đã bắt được một thứ gì đó thế này. Không riêng gì gia đình Steve, mà cả những người đã xem qua video cũng nói rằng hình ảnh đó trông không khác gì là một cô gái trẻ lặng lẽ đi trong bóng tối và như thể đã tan dần trong không khí. Và tính đến thời điểm hiện tại, các video của Steve vẫn đang được mọi người bàn luận rất nhiều. Một số người nói rằng sau khi họ sâu chuỗi các sự kiện lại với nhau thì nhận thấy rằng gian phòng khách nói với nhà bếp dường như có điều gì đó bất ổn đang ở đó. Vì lần lượt các sự việc lạ đều đồng loạt xảy ra và đã được camera ở đó ghi lại. Đầu tiên là những âm thanh được nghe thấy giống như giọng nói của một cô gái. Sau đó thì hình dáng này lại được bắt gặp và có cái hiện tượng càng khó lý giải hơn. Với một số người thì chuỗi sự kiện xảy ra trong nhà Steve không phải là điều ngẫu nhiên. Họ tin âm thanh giống giọng nói của một cô gái, rồi đến hình dáng xuất hiện ở cùng một khu vực. Đó là một mô thức, chứ không phải là một sự việc chỉ xảy ra một lần duy nhất. Kèm theo đó là sự phản ứng bất thường của con chó. Họ tin đó là các dấu hiệu cho thấy bên trong khu vực dàn nồi bếp này đang có sự hiện diện của một dạng năng lượng nào đó còn sót lại trong quá khứ. Rất có thể nơi đây đã từng xảy ra một sự kiện nào đó nổi bật mà gia đình Steve chưa biết. Bên cạnh đó thì có người đoán rằng những âm thanh giống giọng nói kia trên thực tế chỉ là hiện tượng nhiễu sóng điện từ của camera mà thôi. Vì những âm thanh kiểu như vậy thường xuất hiện trên các camera có chất lượng kém. Đặc biệt khi hình ảnh mờ ảo này xuất hiện, nó đã chứng minh rằng chất lượng camera của Steve thật sự rất kém, khiến cho hình ảnh được ghi lại ở chế độ Night Vision mắt nát thấy rõ. Trên thực tế dáng người kia rất có thể chỉ là một trong những các thành viên trong gia đình họ mà thôi. Đến hiện tại các video của Steve đã thu hút rất đông đảo sự hiếu kỳ. Có người tin, người không. Và thậm chí có một số người đã cố tìm ra điểm hở trong các video của anh ta. Nhưng tính đến thời điểm này, tất cả chỉ dừng lại ở giả thuyết. Chưa một ai dám khẳng định hay chắc chắn điều gì. Vậy còn bạn thì sao?
Bạn nghiêng về giả thuyết nào? Hay bạn đang có riêng một suy nghĩ hoàn toàn khác? Hãy cho mình biết góc nhìn thực tế của bạn về các sự việc này nhé. Một công việc chỉ dành riêng cho những người gan dạ. Ram, biệt danh của một người đàn ông, hiện đang làm công việc đó. Anh cho biết mình thường xuyên tiếp xúc với những ngôi nhà nơi xảy ra nhiều sự kiện tồi tệ nhất. Ví dụ như hiện trường của một vụ án, hay là trong nhà có người qua đời nhưng không ai biết. Gần đây nhất, anh ta có chia sẻ một video ghi lại toàn cảnh của một ngôi nhà vừa trải qua một sự kiện không mấy tốt đẹp. Nhưng điều đáng nói, bên trong cảnh quay ấy ẩn chứa một điều gì đó không bình thường. Xem nha. Chad Friend here with Ben Davis Restoration. We got a call about an unattended death. Let's see what's going on in here today. Signs of a pet. Dog bed. You know, this house right here is cleaner than a lot of these houses that we walk into. Kitty litter box. Still no sign of no cat. Ooh. Huh. What in the world? Oh my. Ooh. I don't know about that. Okay, well, this is going to be a job. Keep you posted. Ram nói, trong thời gian thực, anh không hề nghe thấy giọng nói lạ kia. Một âm thanh giống như muốn nói với anh ta rằng hãy kiểm tra dưới sàn. Và cùng lúc đó, khi Ram bước vào một căn phòng, anh và đồng nghiệp đã thật sự sốc ngay khi nhìn thấy những thứ gì nằm dưới sàn. Ooh. I don't know about that. Tuy nhiên, đoạn video này sau khi được chia sẻ đã gây ra rất nhiều tranh luận. Một số người cho rằng giọng nói bí ẩn kia có thể là bằng chứng cho thấy trong ngôi nhà này vẫn còn tồn tại một dạng năng lượng, vì đôi khi những sự kiện tiêu cực có thể để lại những dấu ấn dưới dạng âm thanh hoặc tần số và vô tình được thiết bị phát hiện. Nhưng ở hướng ngược lại, nhiều người lại có suy nghĩ thực tế hơn. Họ nói giọng nói kia nghe rất giống của người đàn ông đang ghi hình. Rất có thể anh ta đang tự nói thì thầm một mình, và vì thiết bị ghi hình gần anh nên đã ghi lại được giọng nói thì thầm của anh ấy. Vậy rốt cuộc giọng nói đó có phải là của chính người ghi hình, hay là chỉ dấu của một ai khác trong nhà mà hai người kia hoàn toàn không thấy? Bạn nghĩ sao? Vì một lý do nào đó, cái đèn cảm ứng sau nhà Buddy luôn tự bật sáng trong đêm. Đó cũng là lý do bà cô đã quyết định đặt một camera an ninh ở đó nhằm theo dõi để xem điều gì đã khiến cái đèn luôn tự bật lên như vậy. Ban đầu cả nhà chỉ đoán rằng do một con thú hoang nào đó đã đi lạc vào sân sau. Nhưng sau khi đã có camera hỗ trợ, họ càng chắc chắn hơn. Suy nghĩ ban đầu là không chính xác, vì sau nhiều ngày theo dõi, rõ là trên khung hình không có bất kỳ một con vật nào xuất hiện cả. Nhưng hiện tượng đèn cảm ứng tự sáng lúc nửa đêm vẫn tiếp diễn. Lúc này họ bắt đầu nghi ngờ cái đèn đã bị lỗi, nên họ đã có dự định sẽ thay cái mới. Nhưng vào một đêm cuối tháng 10, chính Buddy đã vô tình nhận thấy dường như có một thứ gì đó đang di chuyển trên khung hình. Và đây là cảnh quay đó.
Lúc bấy giờ đã hơn 4 giờ sáng. Bất ngờ xuất hiện một thứ gì đó màu trắng đang di chuyển trên mặt đất và biến mất sau góc khuất. Betty nói ban đầu cô nghĩ rằng đó chỉ là bụi hoặc có thể là một làn sương đêm bay trong không khí. Tuy nhiên, càng xem cô lại càng cảm thấy hiện tượng này xảy ra không theo quy luật của tự nhiên. Nói dễ hiểu thì không có một làn sương hay làn khói nào có thể di chuyển theo cách như vậy, nhắc là chúng sẽ tan loãng vào không khí ngay. Không riêng gì Betty, bà cô cũng không thể lý giải chính xác đó là gì. Vì nếu chỉ giải thích đó là sương khói thì vẫn chưa đủ. Vì những hiện tượng tự nhiên đó không thể nào khiến cho đèn cảm ứng có thể nhận thấy và phát tín hiệu như vậy. Nghi ngờ nhưng không chắc chắn, nên Betty đã quyết định chia sẻ video an ninh lên trang cá nhân để xem liệu trong cộng đồng có ai gặp trường hợp tương tự như gia đình cô hay không. Hiện tại nó đã thu hút hơn 3.000 lượt xem. Và đúng như sự mong chờ của Betty, một số người nói rằng đôi khi camera nhà họ đã từng ghi nhận được những sự di chuyển kỳ lạ tương tự, chỉ khác là đèn cảm ứng của họ không tự bật lên như trong video của cô. Họ đoán rằng có thể đó là một hiện tượng không thể mang những kiến thức vật lý hay cơ học ra để lý giải được, vì rất có thể đó không thuộc một dạng hiện tượng của tự nhiên. Nhưng có một số ý kiến khác thì lại cho rằng hiện tượng đèn cảm biến tự sáng trong đêm là dấu hiệu của thiết bị đã cũ hoặc bị chạm mạch. Khả năng cao là do thời tiết ẩm ướt, hơi nước trong không khí quá nhiều đã khiến cho các thiết bị điện tử ngoài trời như camera hoặc đèn cảm biến như trường hợp của Betty sẽ bị ảnh hưởng một cách trực tiếp. Họ khuyên gia đình Betty nên kiểm tra định kỳ các thiết bị hơn là nghi ngờ về những thứ không thực tế. Vậy còn bạn thì sao? Bạn có nghĩ đây là do gia đình họ đã quá lo sợ và đã tự suy diễn mọi thứ? Hay thật sự có thứ không xác định đã khiến cái đèn cảm biến kia hoạt động liên tục trong đêm? Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.